Lời nói đầu tiên em xin kính chào quý ban giám khảo, cùng anh MC Trấn Thành và toàn thể quý khán giả trong trường quay. Thưa quý vị, phải nói lên cái điều này trước là Tuấn Phi sáng nay còn đang ở trong bệnh viện. Và vì cái lịch hẹn là phải ghi hình với chương trình nên bạn phải xuất viện đột ngột để mà có mặt trong hôm nay. Thưa quý vị, cho một tràng vỗ tay cho tinh thần này. Em có thể chia sẻ với mọi người một tí đi không? Em tên là Lương Tuấn Phi. Khả năng mà em sắp thi tới đây thì em muốn cống hiến cho việc điều tra và trinh thám và pháp y. Ôi ơi, điều tra trinh thám và pháp y. Wow, tôi bắt đầu nổi da gà. Tôi đang muốn biết năng lực của em là gì. Em đến chương trình này với thách thức như thế nào? Thử thách chân thực ảnh. Lựa chọn ngẫu nhiên 200 tờ giấy trắng với kích thước A4 trong số 27.000 tờ giấy được bao bì, đóng gói từ nhà máy giấy. Ban giám khảo sẽ chỉ định một tờ giấy bất kỳ trong số 200 tờ giấy được đánh số thứ tự tương ứng. Người chơi sẽ quan sát tờ giấy được chỉ định và sau đó đi tìm vị trí của tờ giấy đó. Thử thách chỉ một lần duy nhất. Người khiêu chiến đưa ra số thứ tự chính xác xem như thử thách thành công. Không thể. Vô lý quá, nó quá là vô lý. Em trai em có nói đùa không? Là tìm ra cái tờ giấy trong 200 tờ giấy trắng tinh y vậy luôn á hả? Dạ. Ok. Ngày xưa ấy, các cái tờ giấy mà với cái kỹ thuật làm giấy cũ ấy thì chúng ta có thể quan sát được độ khác nhau của từng tờ giấy bởi vì cái độ chính xác nó không cao. Nhưng bây giờ máy móc thì cái khả năng quan sát của một cái tờ giấy là không tưởng. Thì mình rất là tò mò, kinh khủng về cái khả năng mà nhận biết. Tôi nghĩ rằng cái thử thách của bạn ấy, nghĩ có 1 không 2, không có ai có thể làm được cái việc đó. Tôi ngồi và tôi từ nãy giờ tôi cứ tưởng tượng, hình dung là không hiểu bạn sẽ làm một cách nào. Chắc là bản thân đôi mắt của bạn này có điều gì đó khác thường ở cái thị lực của nó, mà có thể là nhìn thấy những cái gì đấy mà mắt thường chúng ta có thể khó nhìn. Hay là một cái gì đấy nó mang tính siêu nhiên gì đấy thì tôi chưa biết. Tôi không tin về mặt cơ chế lý giải. Và tôi cũng cảm thấy rất là khó tin là Tuấn Phi có thể thực hiện được thành công cái thử thách này. Mời đao cuộc. Dạ thưa quý vị, giới thiệu sơ lược một tí. Đây là những lốc giấy A4 tinh khôi và trong trắng như tâm hồn của tôi. Để đề phòng các anh chị nói rằng là ban tổ chức chúng tôi toa rập với thí sinh, lừa ban giám khảo, thì xin các vị giám khảo lên đây mỗi người giúp Trấn Thành chọn ra một lốc giấy mà các anh chị mong muốn để làm dữ liệu để lên trên 200 cái vị trí trên cái bàn này. Có nghĩa là hoàn toàn công bằng. Tất cả đều là giấy trắng, cùng màu, cùng chất, cùng sản xuất, cùng một cây giấy người ta cắt ra để cung cấp cho chương trình. Theo tôi nghĩ là cái việc phân biệt cái tờ giấy trắng này nó cực kỳ khó hơn rất nhiều so với việc phân biệt một chiếc lá hay là phân biệt một cái bức tranh nào đó, là bởi vì nó hoàn toàn đồng nhất. Cái sự đồng nhất của nó là gần như là tuyệt đối luôn. Xin mời các giám khảo chọn cho tôi mỗi người một cây giấy. Xin mời. Với 200 tờ giấy trắng và được bóc ra từ các cái pack giấy từ nhà máy giấy trở đến, tức là không có sự lựa chọn, không có sự đánh dấu. Xin lưu ý với quý vị giám khảo là hãy thật nhẹ tay, bởi vì giấy nào mà có nếp gấp hay là nhăn cong chúng ta đều không sử dụng để đảm bảo cái độ phẳng tuyệt đối cho giấy. Thưa quý vị, chúng tôi đã bắt các trợ lý khoa học đều phải đeo găng tay để không lưu lại bất cứ vân tay nào trên giấy. Một tờ giấy trắng trong 200 tờ giấy được lấy ra từ những cọc giấy bất kỳ của tất cả những con người đầy tàn nhẫn ở đó, bóc ra 200 tờ giấy bất kỳ. Cái đó là cái điều không thể làm được. Thưa quý vị, trước mắt chúng ta
là 200 tờ giấy trắng không có vân tay luôn. Phẳng phiu, không một nếp gấp, không một nếp nhăn, không một đường cong, không một dấu hiệu. Thưa quý vị, là bạn chỉ được thực hiện thử thách này một lần duy nhất. Và bây giờ sẽ là phần đánh giá độ khó của tiết mục. Chúng ta cùng xem bảng điểm của các vị giám khảo. Độ khó cao, và ngoài cái khả năng phân tích ra thì đây là một cái sự kết nối được với những cái thứ không phải người thường có được. Cho nên mình sẽ cho độ khó cao. Xin mời nhà báo Lại Bằng Sâm. Tôi được biết là hình như là trên thế giới để mà nhận diện những cái tờ giấy trắng này thì chưa có ai làm. Mặc dù vậy thì tôi vẫn nghĩ rằng tôi sẽ không cho điểm tối đa, bởi vì cái này là có một chút gì đó thiên phú bẩm sinh và bạn ấy cần phải duy trì và phát triển nó. Tôi sẽ cho 4 điểm. Tóc Tiên thân mến, được biết bạn phải luyện tập rất nhiều năm để có được thành quả như ngày hôm nay. Đây không chỉ đơn giản là trời cho mà còn cộng thêm luyện tập. Em cho bao nhiêu điểm? Sau khi mà lắng nghe hai ý kiến của chị Ly và anh Sâm thì em cũng rất là đồng tình. Thì em có nghĩ tới con số 4, nhưng cho phép em xin được cộng thêm 1 nữa. Em sẽ cho điểm số cao nhất ạ. Em đã từng chứng kiến, đã từng xem ở một phiên bản khác trên thế giới cũng có một trường hợp gần như vậy. Và em muốn niềm tin rằng là ở siêu trí tuệ Việt Nam chúng ta sẽ có một người thực sự với cái năng lực đáng kinh ngạc như vậy. Cho nên cái điểm 1 cộng này đó là điểm 1 niềm tin. Em muốn đặt niềm tin vào bạn này. Và thưa quý vị, bây giờ xin mời một vị giám khảo lên chọn cho tôi một tờ giấy bất kỳ, và cô trợ lý nào đó giúp cho tôi che mắt bạn lại. Bạn tự che mắt Bạn luôn tự rồi. che rồi. Tự giác lắm. Tự giác là tốt. Có thể có ý kiến này không? Dạ vâng. 4 người giám khảo cùng lên và một người bất kỳ sẽ chọn. Chi định chơi cái chiêu là dương đông kích tây đúng không? Tôi đồng ý đề nghị này. Xin mời 4 người cùng lên, đi thật mạnh để bước chân gây nhiễu loạn, và chỉ một người chọn thôi nhé. Lần đầu tiên tôi mới thấy giám khảo rất nhiệt tình trong phần làm khó thí sinh. Mấy khi được tung tăng ở dưới sân khấu đâu. Dạ vâng. Sao ạ? Dạ vâng. Và đừng quên đó là mời em cho bạn ấy quan sát. Bạn sẽ không được đụng vào tờ giấy, bạn chỉ quan sát thôi nhé. Nếu mà quan sát xong ạ. Ui, Cảm ơn em trai, em cứ che mắt lại đi ạ. 30 giây. Dạ nè. Khoan. Khoan. Được không ạ? Và bây giờ đã đến lúc em thể hiện siêu trí tuệ của mình. Xin mời.
Trong những lần tôi luyện tập ở nhà thì khoảng thời gian trung bình từ 3 đến 8 phút. Đến hàng trên đang nhìn lại. Chưa có bất kể trường quay nào, cũng bất kể game show nào mà im lặng đến như vậy. Cái mặt này nó làm rất là nhanh, em nghĩ do ánh sáng. Không, bạn này lại cái là ánh sáng là nhiều quá, bạn ấy bị chói, bạn không có nhìn được. Cái màn hình rất là khó chịu. Cái màn hình nó gây lóa. Có thể để màn hình bớt động được không? Tịch không một tiếng động. Ánh sáng phải được dìm xuống để cho nó đỡ bị chói, nó đỡ bị ảnh hưởng tới bản thân phần thi của bạn ấy. Và tất cả mọi người theo dõi, gọi là tôi tin là hôm đấy con ruồi nó bay qua, còn nghe tiếng nó bay cơ. Cứ thế thôi, há mồm ra, bụng miệng lại để khỏi phát ra tiếng kêu, tiếng ồn. Đá bên anti Việt Nam nha. Đáp án 159 vẫn là vị trí khiến Tuấn Phi dành thời gian quan sát nhiều nhất. Một lần nữa, Tuấn Phi lại bỏ qua đáp án chính xác. Mình chỉ muốn nói là không phải đâu cháu ơi, không được phép. Hoặc là khi mà nó tìm thấy đúng rồi, mình chỉ muốn nói là đúng rồi nhưng mà không được phép. Liệu có sự tiếc nuối nào trong quyết định cuối cùng của Tuấn Phi hay không? Cùng hồi hộp chờ đợi sau ít phút nữa. Kết quả nó có thể bị sai. Thời gian vẫn tiếp tục trôi. Có 3 vị trí cố định khiến Tuấn Phi phân vân và quan sát nhiều lần. Trong đó, có một vị trí là đáp án chính xác, càng khiến dàn ban giám khảo trở nên hồi hộp vô cùng. Hồi hộp kinh khủng, cho nên là khi xem ấy, khi mà được chứng kiến tất cả những cái này ấy, thì thần kinh chúng tôi cũng bị căng thẳng kinh khủng.
Và rõ ràng là bạn ấy bị phân vân giữa 3 điểm. Một điểm ở gần đầu, một điểm ở gần cuối và một điểm ở ngay cái tờ giấy đó luôn. Khi mà nhìn một cái màu trắng quá lâu với cái điều kiện ánh sáng rất là phức tạp ở trường quay đi, kiểu gì nó cũng sẽ ra những cái hình thù nào đó, những hình ngôi sao hay là những cái tia sáng gì đó, vân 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 vân. Và phải nhìn 200 tờ giấy thì bạn phải biết cái sự điều tiết mắt nó mỏi và nó phức tạp tới mức nào. Cho nên là đó là cái điều mà Tiên đánh giá là thử thách không thể tin được. Ảnh hưởng từ ánh sáng, áp lực trường quay và tình trạng sức khỏe đã phần nào tác động đến khả năng phán đoán chính xác của Tuấn Phi. Em có sao không em trai? Đang tập trung. Trên 10. Em xin chốt số 159. Em xin chốt số 159. Thưa quý vị, thành công! Thành công! Bao nhiêu? 20 phút. Em cảm ơn. Chúc mừng con trai. Chào cậu. Ui dồi ôi, lúc cậu ấy tìm ra tờ giấy mà coi như là tôi da gà nó sởn hết cả lên. Thưa quý vị, siêu phàm thưa quý vị. Tại sao em dừng lại ở 3 khu vực? Em sử dụng khả năng tưởng tượng, tức là em sẽ tưởng tượng ra một vật thể y như thật, ví dụ là một con mèo. Em sẽ thả con mèo lên giấy, em cần nhìn thấy con mèo thì đó là tờ giấy em mà nhìn. Nhưng nó là một tờ giấy tĩnh thì làm sao mình có thể tưởng tượng động lên. Thí dụ có tưởng tượng đi chăng nữa thì một lát nữa nó cũng phải mất. Chứ làm sao mà mình tưởng tượng mà cái tưởng tượng nó lại nằm trong cái tờ giấy được. Cách mà em giải thích chỉ có thể là em sử dụng cảm xúc của em để tạo ra một con vật, và sau đó em chỉ cần đặt lên bất kỳ một cái bề mặt nào cũng được, ví dụ ở trên sàn thì nó đều ở đó, và tất nhiên thì nó không có cố định lại mà nó sẽ giống như một sinh vật thật, nó có thể tự động di chuyển được hoặc là sống tồn tại. Đó là cách giải thích mà em có thể giải thích được. Không chỉ đơn thuần là vẽ nên những bức ảnh bằng 2D mà bạn ấy vẽ nên những bức ảnh theo chiều 3D, 4D luôn. Tức là bạn ấy tưởng tượng là con vật đang di chuyển trên tờ giấy đó luôn, chứ không thể đơn thuần là có một cái bức ảnh trên đó. Ở bất cứ một mặt phẳng nào em tưởng tượng cái gì là cái đó là một sinh vật sống hiện hữu trên đó trong cái tầm mắt của em luôn. Dạ đúng rồi. Oh my god. Làm sao có thể có điều này được? Đấy là một cái mà một cái sự tưởng tượng không gian cũng như một cái sự tưởng tượng không thể nào mà người thường có thể làm được. Thưa quý vị, hôm nay tôi có mời đến trường quay bố mẹ của bé. Xin mời anh chị lên cùng chia sẻ về con của mình được không ạ? Dạ xin chào anh ạ. Xin chị. Xin cho hỏi là anh có biết về cái khả năng đặc biệt này của con anh không?
Trước tiên là gửi lời chào đến ban giám khảo và toàn bộ khán giả trong trường quay hôm nay. Thì thực tế là trong cái lĩnh vực đó thì mình không am hiểu nhiều. Thời gian sau thì cháu mới nói cha mẹ là có những cái phép thử. Sau đó cháu rèn luyện rất nhiều. Về bậc cha mẹ nào chúng tôi là thực tế là cũng không muốn, nhưng mà cái niềm đam mê trong cái con người của cháu. Phi có thể cho mọi người biết hơn nữa là đây là cái khả năng đặc biệt nhưng mà nó có qua luyện tập thật sự của em không? Khả năng này thì em chỉ có thể, khi có thì em chỉ có thể tìm hiểu cách sử dụng nó. Còn về phần luyện tập thì em chỉ luyện tập về môn siêu trí nhớ. Và đó cũng là cái giúp em được ba mẹ cho phép em học đại học. Dạ vâng. Phải nói thật rằng là ở trên cái phương diện khoa học thì khoa học chưa chứng minh. Chúng tôi chưa có cái thông tin về cái vấn đề này. Đấy là một cái điều mà tôi cảm thấy là cần phải kiểm chứng lại. Xin cảm ơn anh chị. Và bây giờ sẽ là phần chấm điểm cuối cùng cũng như là nhận xét của giám khảo Trần Thành Nam về phần thi vừa rồi của bạn. Xin mời. Phần thể hiện của Phi đã thành công rồi. Và ngồi ở cái vị trí giám khảo khoa học như tôi thì tôi cũng cảm thấy rất là hoang mang. Tại vì có những cái năng lực của bộ não và năng lực của con người có thể là khoa học cũng chưa giải thích được. Với những cái người giống như là có cái năng lực giống như Phi thì thường là chúng ta sẽ có được một cái sự nhạy cảm rất lớn đối với cả tri giác, thị giác. Tôi không biết là có một cái cách thức nào để giải thích trong cái phạm vi hiểu biết của tôi. Như vậy tôi sẽ xin phép là cho điểm dựa trên những cái phần cảm nhận của cá nhân tôi và một số những cái điều mà sau khi điểm công bố thì tôi sẽ chia sẻ tại sao tôi sẽ cho số điểm như vậy. Và bây giờ thưa quý vị, điểm số của giám khảo Trần Thành Nam cho tiết mục của bạn Phi. Xin mời. Xin hỏi vì sao anh cho 7 điểm ạ? Tôi xin giải thích thêm một chút. Vì cái điểm số này 7 điểm là bạn cần đủ cái điểm số để tiến cấp vì tiết mục của bạn hoàn toàn gây ấn tượng cho chúng tôi. Nhưng tôi trừ đi 3 điểm vì 3 điểm này khoa học chưa giải thích được. Và tôi với tư cách là giám khảo khoa học sẽ chỉ cho bạn dựa trên những bằng chứng khoa học. Chúng ta thấy rằng là cái ngưỡng cảm giác về mặt thị giác ấy, và độ nhạy phân biệt của bạn ấy tốt hơn những cái người khác. Như vậy thì đây là một cái trường hợp mà cái yếu tố thiên bẩm là nó nhiều hơn. Và độ khó cho cái tiết mục này chỉ là 7 điểm. Đó là góc độ chuyên môn thì giám khảo khoa học phải cho điểm em như vậy. Nhưng mà riêng với trong lòng anh Thành thì với cái phần thi này cực kỳ cảm xúc và cực kỳ ngoạn mục, anh vẫn rất là ủng hộ cho em trai. Và anh cũng hy vọng rằng là để đại diện cho Việt Nam có mặt của một cái người lạ như em. Thực ra thì những gì mà chúng ta chứng kiến nó tạo cho tôi một cái cảm giác nó thế nào nhỉ? Tôi không thể diễn tả được. Nó hồi hộp, nó lo sợ, nó có một cái gì đấy. Tất cả mọi người đều rất hồi hộp. Và thậm chí tôi nhìn thấy Trấn Thành, thấy Tóc Tiên, các bạn ấy khóc khi mà cháu đã chọn đúng cái tờ giấy đấy. Hy vọng là tất cả những cái gì mà cháu có, cháu sẽ phát triển tiếp nó lên để sau này đáp ứng đúng như cái ước mơ của cháu. Cháu sẽ giúp được rất nhiều người và chúc cháu sẽ mãi mãi là Tuấn Phi, một chàng trai rất là cương nghị, một chàng trai rất là đam mê và một chàng trai chiến đến cùng. Cháu là một chiến binh. Hôm nay cháu là một chiến binh. Tuấn Phi, chúc mừng cháu. Dạ, xin cảm ơn. Thưa quý vị, và bạn sẽ nhận được một huy hiệu vinh danh đến từ chương trình. Và xin mời nhà báo Lại Văn Sâm sẽ thay mặt cho chương trình gửi tặng huy hiệu này cho bạn. Dạ, chào cảm ơn. Và xin mời em Tuấn Phi, thành viên tiếp theo của đại gia đình siêu trí tuệ Việt Nam. Tôi đây thật phi